Tôi tên Nguyễn Văn Trúc. Tôi thì hồi trước tôi đánh bắt cá ở đây. Nhưng bây giờ thì không còn đánh bắt cá nữa mà tôi đi đưa đò. Nhưng mà cái xà lan nó đậu ở chỗ nào nó điện tôi là tôi tới. Để tôi đưa nó vào bờ. Còn ngoài cái việc ấy ra thì nếu mà người ta thấy ở chỗ nào thấy chết trôi hay gì đấy điện tôi là tôi tới tôi giúp cho người ta lên bờ. Hay hoặc là tôi thấy cầu như cái bùm cái là tôi phải chạy ra để cứu người ta sống. Từ vì cái lương tâm của tôi là tôi thấy người ta như vậy tôi làm thôi, chứ không ai mướn, cũng không ai nhờ tôi, cũng không ai bảo tôi, không ai sai khiến tôi. Thì vì tôi thấy cái người ta cũng như mình thôi. Thì vì thấy người ta chết như vậy rồi người ta trôi lên trôi xuống, người nhà không biết, thì chồng con ở nhà rồi không biết thì cái là chồng mình chết vì cái gì, vợ mình chết vì cái gì, hay là con mình chết vì cái gì. Tôi thấy cái đó thì tôi đưa người ta vô bờ thì tôi trình báo cho công an để đưa người đó về. Với lại cái là người ta chết ở trên bờ thì người này tới thắp cây nhang cũng biếu này kia. Còn chết thì xong rồi thấy là sợ hết rồi, bỏ chạy hết rồi. Thế thì tôi cái đó cho mới nghĩ người ta cũng như mình thôi, giúp đỡ cho người ta để có cái một cái mạng. Mỗi khi nhắc đến xóm chài nhỏ dưới chân cầu Bình Lợi là người ta lại nhớ ngay đến câu chuyện chú Nguyễn Văn Trúc dành hơn nửa đời mình để vớt xác cứu người trên sông. Nhìn dáng vẻ gầy gò, làn da sạm nắng của người đàn ông đã ngoài 60, không ai nghĩ rằng chú lại chính là khắc tinh của thần chết, người luôn giành giật sự sống trở về cho những người xấu số vì lý do nào đó đã gieo mình xuống dòng sông này. Trái với hình ảnh người hùng chiến đấu với thần chết, chú Ba Trúc mang một nét đẹp hiền từ với nụ cười sảng khoái, tạo thiện cảm lập tức cho người đối diện. Bên cạnh nghề chài lưới được truyền lại từ cha, chú Ba Trúc còn tiếp nối việc vớt xác trên sông Sài Gòn. Đến nay đã hơn 40 năm rồi. May mắn thay, người vợ của chú là cô Nguyễn Thị Hinh cũng rất thấu hiểu và luôn là người đứng sau động viên, phụ giúp chú Ba cứu người. Khi có người được chú Ba cứu sống, chú lập tức đưa về nhà để sơ cứu. Cô Hinh xức dầu, xoa bóp, thay đồ cho người bị nạn, sơ cứu kịp thời trước khi xe cứu thương tới. Sự phối hợp ăn ý của vợ chồng chú Trúc, cô Hinh đã giúp cho rất nhiều người có cơ hội được sống tiếp và sống tốt. Hơn 100 năm qua, cây cầu Bình Lợi đã trở thành chứng nhân lịch sử, chứng kiến biết bao thăng trầm của Sài Gòn đô thị, cũng chứng kiến không ít đau thương của kiếp đời, kiếp người. Không khó để giải thích tại sao người ta vẫn chọn cầu Bình Lợi là nơi giã từ sự sống, bởi đây là khúc sông có lòng sông rộng và sâu nhất. Họ tới đây khi cuộc đời đi vào bế tắc, tuyệt vọng, đến mức họ buông bỏ số phận của mình, mặc cho dòng nước cuốn trôi. Nhưng sẽ thật may mắn nếu như những con người ấy gặp được chú Ba Trúc, người mà tôi sẽ tìm gặp và giới thiệu với quý vị ngay sau đây. 40 năm neo ghe trên sông Sài Gòn, chú Ba Trúc đã hàng trăm lần cứu sống những người nhảy cầu tự tử và trục vớt thi thể người xấu số. Người dân sinh sống ven sông Sài Gòn, các chủ thuyền và xà lan, thậm chí công an địa phương đều có số điện thoại cầm tay của chú để mỗi khi phát hiện có thi thể trôi sông hay có người nhảy cầu, họ đều gọi chú đến xử lý. Hành trang đi vớt xác của chú chỉ vỏn vẹn chiếc xuồng máy và một sợi dây thừng. Kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay thì Colorman cùng với team nội dung của mình sẽ làm một cái phóng sự
Bây giờ là 7 giờ sáng sớm, mình đang có mặt tại dưới chân cầu Bình Lợi và ở phía sau lưng mình là nhà của anh Ba Chúc. Chắc chắn là quý vị và các bạn cũng không có xa lạ gì với anh Ba Chúc, bởi vì câu chuyện của anh đã được lan truyền trên các phương tiện truyền thông đại chúng, rồi báo chí, rồi ngay cả trong cái hát mãi ước mơ mùa 2. Chắc chắn là mọi người sẽ không có xa lạ gì, lạ lẫm gì với cái hình ảnh của anh cũng như là cái tên của anh Ba Chúc. Mình trong một cái dịp mà tình cờ đi ghi lại những hình ảnh của bên cầu Bình Lợi tháo dỡ thì tình cờ mình ghé lại thăm gia đình anh chị, và lập tức mình nghĩ ra một cái ý là hay là bây giờ ngày trước kia là cái cầu Bình Lợi còn thì đời sống của anh chị như thế nào, còn bây giờ sau khi mà cầu Bình Lợi lại bắt đầu có cái lệnh được tháo dỡ thì đời sống của anh chị như thế nào. Và mình cũng muốn trải nghiệm một ngày, một buổi hoặc là nhiều ngày cùng với anh Ba Chúc, với công việc của anh, một công việc mà mình nghĩ rằng là có nói cũng không ai tin hết đó. Ngày thường thì đưa đò nhưng mà mệt thì không có ngầm xả hơi được, mà mệt nằm xuống một cái là có người nghe nói có người nằm dưới sông là phải đua liền đó. Thì cái công việc của anh Ba Chúc thì nói thật sự là tất cả mọi người đều rất là ngưỡng mộ, không hiểu tại sao anh có thể làm được như vậy. Là cái nghề đi đưa đò thì không nói rồi, một cái nghề mà không có cái nghề này chắc là cũng không có cái tên luôn, chưa bao giờ có cái tên trong cái lĩnh vực nghề nghiệp của cuộc sống luôn. Dạ đúng không anh? Đó là cái nghề đi, coi như là anh cứ chạy rồi hãy nghe có ai đó bị nhảy sông hay là có xác chết trên sông hay gì là anh lập tức là anh đi, anh lấy cái ghe anh đi, anh vớt người lạ lên. Có khi vớt người chết thì thôi không nói rồi, người mất thì xong rồi không nói, nhưng mà nhiều khi vớt xác không nói mà vớt luôn cả người còn sống và về cứu sống. Thì mình thực sự mình rất là tò mò, và mình tin chắc rằng rất là nhiều quý vị khán giả cũng tò mò, mặc dù đã xem rất nhiều phóng sự, nhưng mà hôm nay thì mình muốn là mình trải nghiệm trực tiếp cùng với anh Ba Chúc. Rồi sáng nay mình cùng với anh sẽ đi, mình sẽ dành cả một buổi sáng hôm nay để xem một buổi sáng của anh như thế nào, và nếu mà chưa có gì đặc biệt thú vị thì mình sẽ quay trở lại tiếp tục một buổi sáng nữa. Dạ. Đi ha. Dạ vâng, dạ. Từ xuống nha chú. Tháo kiến ra, đeo kiến ra là nhìn thấy nó mặt đất nó gần nó xa lộn. Lật là do người đi á chứ không phải. Từ từ để tôi lấy cái ghế cho chú ngồi ha. Dạ không, em ngồi đây được luôn. Dạ. Dạ được, không sao anh. Đi nhá. Dạ, trời ở dân đi miền Tây sông nước. Rồi anh tháo dây xong rồi mình xuống. Rồi ok. Rồi dạ. Áo phao vậy rồi chứ. Dạ, thôi áo phao vô kìa. Chắc ăn đi. Cho chắc ăn hả? Chắc ăn đi. Đó đầy đủ rồi. Ở đây áo phao nè. Hai cô gái. Cái này nó bị hơi dơ quá rồi. Dạ vâng. Huy ơi. Quý vị các bạn thân mến, bây giờ là chiếc ghe của mình và chú Ba Chúc bắt đầu xuất phát từ bến đò Ba Chúc. Hay bên cầu Bình Lợi rồi phía. Ok, nó tháo một khúc rồi kìa. Tháo một khúc cầu rồi kìa. Quay lại quay không? Dạ dạ. Lướt qua coi chú anh. Bây giờ thì mời mọi người cùng với anh em mình đi xem chiếc cầu Bình Lợi đã được tháo dỡ. Ôi thông thoáng lắm nha, 4 cái khúc đó tháo đi là bảo đảm rồi. Cái cầu này tháo ở bên đó hả? Cái cầu ở đây tháo để bên kia kìa.
Phía bên đây là bên nào anh? Bên Thủ Đức. À, đó Thủ Đức. Bên đây là Bình Lợi. Dạ, Bình Thạnh. Lên Bình Dương Lái Thiêu. À, đó là Bình Dương Lái Thiêu. Ồ. Thẳng đây là Bình Dương Lái Thiêu đó. Dạ. Thẳng ra ngoài kia là cầu Sài Gòn. À, dạ. Giờ mình đi xuống đi lên. Dạ. Thôi mình đi vào. Đi cầu Sài Gòn đi anh, ra cầu Sài Gòn. Rồi, ok đi nhá. Quay lại cầu Sài Gòn ha. Hả? À, ghé cái chỗ người ta hay nhảy xuống á. Cái chỗ mà người ta hay nhảy xuống tự tử là Đây, dưới sông mà. Cầu này với cầu kia cứ dưới sông rồi. đứng giữa hả? Đứng dưới lại Tới đây. anh chỉ cái chỗ mà người ta thường hay đứng nhảy. Rồi quý vị các bạn thân mến, mình mới vừa hỏi anh Ba là cái chỗ nào là người ta hay đứng nhảy nhất. Đây, cái chỗ này người ta hay đứng nhảy nhất. Đây, ở trước mặt đó. Đó. Cái chấm ở giữa đó, Ngay chấm trắng đó. Đó, hay đứng nhảy nhất. ngay giữa sông, tại vì nó là cái điểm ngay giữa sông. Tại sao là cái điểm đó người ta hay đứng ở chỗ đó vậy anh? Trong người ta đi ra cái là người ta Sâu Người ta cố tình người ta chết á. Xong rồi người ta leo lên cái này người ta nhảy xuống. Ồ. Tại vì cái vị trí nó ngay ở giữa, nước nó sâu. Thành ra là người ta cố tình người ta ra đó. Hầu hết những người đi tự tử là đều muốn chết thiệt sự, chứ không ai mà muốn đi tự tử giả hết. Thì mới là người ta khỏi cho người khác phát hiện, người ta khác người ta mới ra giữa dòng sông người ta nhảy. À, Để cho những người ta không biết, người ta cố tình người ta chết. dạ. Chẳng may tôi khi mà tôi phát hiện là tôi nằm ở trong nhà mà ở dưới xe là tôi thấy là tôi một. Dạ. Chứ còn họ ra tới đó thì đứng xa đâu có thấy được. Đúng rồi. À, anh Ba nói mình cũng xin giải thích lặp lại chút xíu, đó là vì sao phải ra đứng tuốt ra giữa cầu. Tại vì đó là nếu mà ra giữa cầu như vậy thì ở hai đầu cầu sẽ không thấy thì không cứu được. Và vì là cái người đi tự tử hầu hết là họ quyết tâm chết, quyết tâm sống. Nghe cũng hơi nghịch lý chút xíu. Ai mà đi quyết tâm chết bao giờ, nhưng mà trong cuộc sống đôi lúc là chúng ta có những cái lúc có những cái thời khắc mà tuyệt vọng đến mức chỉ muốn chết. Và muốn chết mà không muốn cho ai biết, mà cũng không muốn ai cứu hết, cho nên là họ quyết tâm ra đứng ngay cái chỗ xa nhất, khó nhất, sâu nhất. Nhưng mà xui cho những người mà quyết tâm chết nếu như gặp anh Ba Chúc. Đâu có chết đâu có dễ vậy con, là anh Ba lao liền. Đó. Tôi khi mà tôi ra tôi nóng thì ra là tôi cố làm sao bên này thì ngoài cái đây này như vậy. Dạ. Người ta bảo nói với tôi một câu này, chứ con làm cái gì coi như anh gặp ai như gặp tôi là không chết được. Dạ. Các một số trường hợp được được anh Ba cứu sống, hỏi tại sao chú cứu con làm cái gì, tôi không cần biết. Cô quyết tâm chết đó là chuyện của cô, còn quyết tâm cứu cô sống đó là chuyện của tôi. Và gặp tôi là không được chết. Là khắc tinh của thần chết luôn. Cầu Sài Gòn anh đẹp quá. Không, cái cầu Bình Chiêu. À, cầu Bình Triệu. Đúng. Đi qua cái cầu Bình Chiêu. Quý vị các bạn biết không, mình là dân Sài Gòn từ mấy đời ở đây. Và mình tin chắc là tất cả các bạn trong đoàn của mình cũng vậy. Nhưng mà chắc các bạn chưa bao giờ có được một cơ hội để được trải nghiệm mà đi trên cái dòng sông Sài Gòn như thế này. Và mình tin chắc rằng những hình ảnh này là tất cả quý vị và các bạn sẽ rất thích. Và mình cũng thầm nghĩ là nếu như tại sao mình không tổ chức được những cái tour ở Sài Gòn, mà tổ chức những cái tour đi từ những cái bến đò này, đi từ ở đây lên thì chúng ta sẽ thấy Sài Gòn mình nó đẹp biết và là bao nhiêu. Và buổi sáng nó thanh bình, nó dễ chịu lắm. Cớ gì phải từ bỏ cuộc sống. Đây phía trước mặt mình là cầu Bình Triệu. Cầu Bình Triệu có thể nói là song song với cầu Bình Lợi.
lục bình nhiều quá anh ha. Dạ. Hôm nay là đó đấy, hôm nó là chạy ngang chạy không được, nó đặt đâu luôn. Dạ dạ. Em xin anh xíu. Uống đi. Dạ. Em bỏ thuốc cũng mấy chục năm rồi. Bỏ thuốc 30 năm là bữa nay hút lại. Dạ. Ngồi trên cái khung cái không khí này, khung cảnh này phải không? Dạ dạ. Để anh mồi quá mình có dễ. Ngồi trên ghe không? Ngồi trên ghe mà đi trên sông Sài Gòn, canh đi vớt xác người, hút điếu thuốc có đã gì đâu. Làm cái nghề vớt xác này phải Dạ. có điếu thuốc. Dạ. Khi mà mua ngày đó mà mùi thuốc. Dạ. Chú nói là phải làm nghề hút điếu thuốc, đi vớt xác á, là tới lúc đó cái xác nó bị trương sình nên nó thô, nó hôi lắm, nên hút thuốc để cho nó đỡ cái nghe cái mùi kia. Đó là còn cái xin người ta cắt xa và 10 mét hôi lắm. Ngồi điếu thuốc vô. Dạ. Tới người ta xin mới ra làm. Xin ai á? Xin Cái người chết đó. à, là phải cầu xin người ta là cho mình được vớt người ta lên hả? Tôi giúp ông bà. Dạ. Ông bà mới hơn lại tôi làm việc. Bắt đầu mình mới đưa tay vào một hộp người ta. Hay là hoặc cân lên xe này nó cứ nhẹ nhàng rồi. Dạ. Nó nặng lắm rồi. Cầu kỳ vậy ta? Có khi là người ta chết ở trên bờ. Dạ. Cái bàn mua này mình xé nha, cắt người ta vô, mình kéo rồi mình kéo về. Ồ. Có một mình nhà rồi lên trên bãi trình ấy. Dạ. Nên người ta làm trên bãi trình thì phải lắc người ta vô. Rồi là cái bàn nó là mình kéo từ trên những cái cung đường trên bờ xuống nhiều cá. Dạ. Có một mình thôi mà nó hơn bà nhẹ nhẹ thì tôi giúp cho bà Nhẹ nhẹ. Nó bớt mùi để đưa ông bà vào. Mà thấy nhiều cái cũng kinh nghiệm cũng hay. Dạ. Người ta cứ nhẹ nhàng cho mình. Thật sự luôn hả? Ồ. Không còn thấy một mùi nữa. Ồ, giống như người ta nghe mình được á. Ồ. Người ta nói mình nói người ta chứ người ta nghe là cái cách Ồ. nhẹ nhàng dễ làm đó. Ồ. Còn mà không cứ chịu được đó. Dạ. Nhưng mà mình lúc mình xin mình phải khoảng cách xa người ta bao nhiêu mét? Coi như kế bé người. Dạ. Tôi với chú rồi kế Ồ. bé. Ồ. Dạ. Còn mà xa thì hôi lắm. Đến thì xin. Dạ. Anh ba nói là mình phải đứng một cái, trước khi mà mình gặp cái xác á, mình muốn vớt người ta phải xin. Tại vì thông thường á, cái xác mà họ bị chết trên sông á thì họ cái rất là hôi, cái trương phình là nó hôi. Cái hai nữa là cái xác nó đặc biệt nó rất là nặng, mà cái khi không có di chuyển, không khiêng được vào luôn, phải đứng xin. Là chú ba nói là tôi đến tôi giúp anh, giúp chị, giúp ông, giúp bà, ông bà nhẹ lại để cho tôi mang ông bà vào trong, hoặc là ông bà bớt cái mùi để tôi có thể giúp đỡ ông bà tôi đưa vào trong. Mà chuyện này là có thiệt luôn, là bỗng nhiên là cái thi thể nó nhẹ hẳn đi luôn,
và làm rất là dễ. Nếu trước đó nặng như cục cùm thì sau khi cầu xin là xin người ta rồi là người ta nhẹ hẳn cho mình đưa vào. Nó tâm linh như thế đó. Tôi lúc nào cũng có một bọc bao tay này. Bao tay rồi. Ở đây này. Bao tay của anh dạ. Ồ. Dạ. Rồi bao tay này mới hay cũ anh? Mới Làm sao mà biết. Có một bọc này á. 1 năm rồi đấy, 1 bọc. Dạ. Bao tay này bao nhiêu một có 50.000 một bọc. 50.000 một bọc. Mới luôn. Ra cho mẹ bỏ. Đấy về tài trợ cho chú cái máy này đi. Mua cho chú cái máy mạnh mạnh chú chạy cho ngon. Nếu mà chú tôi được tiền khoảng 15 triệu thôi mua cái máy trên con. Còn cái máy này cho nó kia. Mua cái máy chạy. Thôi vậy 15 triệu thôi. thôi em dắt anh đi mua. Hay sao? Đưa tiền cho anh đi mua. Bây giờ tôi mua cái máy ấy coi như là cái cho con xe. Chạy bằng trong. Dạ. Mà cái máy mình sẽ hơi thì nó bỏ ra. Vâng. Dạ. Nó bỏ ra nó mua về này. Có cái máy đấy thì Dạ thì đổi máy này qua cái kia. Rồi tài trợ cho chú mua cái máy nha. có cái máy nó chạy ngang cái đầu máy của xe hơi phải không, nó bỏ ra. Dạ. Nó chạy ra lắm. Sang tuần cái hai anh em mình đi Rồi. nha. Đó mình đi mua máy rồi xong cái mình rửa máy, nhậu nhà chú một bữa cho vui. Đó. Mang rượu táo mèo qua nhậu. Đó cầu Sài Gòn trước mặt kìa. Cái này là tôi thấy cầu Thủ Thiêm. Dạ. Ghé vào cái bà kè chuyện cho chú nghe. Hay quá. Bà kè chuyện cho chú nghe. Là tôi bớt cái người đi thế nào. Là tôi nói hồi nãy á. Dạ. Cái người đã vào đó. Dạ. Những người đấy hiện chạy từng đứa nên tôi kêu tôi xuống làm. Ồ ghê vậy hả? Những người bán quán này nó chạy lên với tôi kêu tôi chạy. Dưới gầm cầu Thủ Thiêm đó. Dưới gầm cầu Thủ Thiêm mà. Dạ. Chú nói là chú ở dưới gầm cầu Thủ Thiêm có một cái bà là nhân chứng đó, đã từng kêu chú tới chạy xuống đây kêu chú xuống với cái xác đó. Bà kêu cái cô đó kể chuyện cho nha. Ô tàu đó bán nước hay gì đó? Bán đồ ăn. Bán nước có, bán đồ ấy. Cái ghe đó bán đồ ăn trên đó đó. Bán đồ mấy ghe Trà Lan á. Dạ. Rau có rồi đồ ấy. Anh tới giờ anh vớt được bao nhiêu xác anh nhớ không? Đâu nhớ nổi hả? Có ngày 3, ngày 8 rồi. Ngày 2 cái rồi. Dạ. Có khi ngày trước có, ngày sau có nữa. Đây, cứ bình quân là cứ 1 năm thì có là 20 người mà người chết rồi đấy. Còn những người sống thì tôi 4 năm thì người chết rồi. Năm là 30 người ha. Dạ. Không năm về đây thì Ít à. Nhiều. Mấy năm trở về đây. Hồi trước thì còn ít người, bây giờ càng về sau càng nhiều người tự tử. Cuộc sống là càng nó càng hiện đại lên thì lại người ta lại bế tắc nhiều hơn đúng không anh? Dạ. Đâu. Anh có vớt ông đại gia nào mà nhà mà nhảy cầu không? có chứ. Ồ. Nhiều bao nhiêu đã băng nhà của bà đấy rồi. Con bỏ chạy cầu. Cái đây là cái tour gọi là cái tour River Sài Gòn River Tour số 1 Việt Nam mà chưa có ai được trải nghiệm. Mình tổ chức cái tour này hay lắm á, lấy rẻ người $100 thôi, đưa cho chú ba coi như bây giờ
Bây giờ chú ba coi như là không có dịch vụ gì kiếm tiền hết. Đưa đò thì bây giờ không đưa đò được nữa. Bây giờ tổ chức River Tour đi. Đó. Đúng không? Tổ chức cho chú ba làm cái này hay á. Các bạn trẻ này nhiều khi chưa bao giờ được biết cái vậy luôn, em cũng chưa biết luôn á, chưa bao giờ được đi mà. Đi mà một cái tour trên sông mà nó độc đáo vậy. Quay thiệt nhiều shot đẹp nha. Để ta quảng bá Ba Chúc River Tour, Sài Gòn River Tour. Chúng ta vừa đi qua cầu Sài Gòn, đi qua bắt đầu ra bến gần sông Bạch Đằng, bến Bạch Đằng nha. Hướng lên đây là Thủ Thiêm phải không anh, đúng không? Đang tiến ra cầu Thủ Thiêm. Đúng nghĩa là tour sông Sài Gòn luôn, đã. Xuất phát từ cầu Bình Lợi rồi đi lên tới đây. Dạ. Ở chỗ này này, cái bà đó bà. À, cái góc này ha. Coi như là mình chạy đến trong trường á, làm sao mình chờ trước làm sao mình kéo về được. Nói là mình né cái mặt của mình ra mà kéo vào trung tâm mới được. À, ở đồng trên là vướng trên bùng á. Dạ. Cô trên kia làm sao kéo. Nói là mình kéo cái gần đầu, không đi mình đưa đi. Chờ rất từ tối. Các bạn thấy bạn Dạ. kéo vào không? Dạ. Kéo vào. Dạ, ghé vào hỏi bạn phỏng vấn ban chút xíu. Bà bán nước hả? Dạ, cô ghé vô uống ly nước. Cái cô này trước là cổ nhân vật á. Không sao. Chú ơi lên đi cô. Không có đem dép, không sao đâu. Ôi má ơi. Đi lên tìm cái cô mà. Rồi. Cái đứa đi ra đầu trên kìa. Rồi, quý vị các bạn, bây giờ thì mình và anh Ba dắt mình vào ngay dưới chân cầu Thủ Thiêm để tranh thủ gặp một cái nhân chứng đã từng gọi anh Ba đi vớt một cái xác ở ngay dưới chân cầu này, phải không anh? Đúng rồi. Và cái xác nó nằm ở đâu anh? Trên này. Ủa, nằm trên đây hả? Trên đấy đó. Ủa, làm sao mình mang xuống ta? À, tức là nó họ dạt vào bờ hả? Tôi lấy cái bàn mũi bắt đầu tôi bế người ta vô, hết người ta vô bắt đầu. À, anh có chừng đá. Được không sao? À, còn cục đá. Cột à. Bà còn không ta? Cô về Đồng Nai rồi. Ồ. Thường cô lên đây xấu nhưng mà gọi cô ấy không được. À. Mà bây giờ cứ cái gì được Thôi. À, cái cô đó về Đồng Nai hả anh? Về Đồng Nai. Dạ. Ngồi đi chú ơi. Rồi thôi mình làm ly nước đây mình Về đi. là mình lại quay trở về. Ngồi uống nước đi nhá. Quên điện thoại. Chúng tôi tìm đến chị chủ quán nước đã từng gọi chú Ba Chúc đến vớt xác cứu người. Hồng nghe được những câu chuyện thú vị từ chị, nhưng rất tiếc chị không còn ở Sài Gòn nữa. Chúng tôi ngồi lại, uống ly nước và cùng ngắm nhìn dòng sông. Bất giác nhìn lại, tôi thấy chú Ba vội vàng đứng dậy bước đi. À, thì ra chú để quên điện thoại trên thuyền. Chiếc điện thoại là vật bất ly thân của chú, luôn được để trong chế độ chuông to nhất để chú không bỏ lỡ bất kỳ cơ hội cứu sống người nào. Nhảy ở đây cầu này hả? Đấy, cầu này nè. Ủa rồi. Ủa, cầu này cũng nhảy nữa hả chị? Em tưởng cầu Bình Lợi đây chứ. Cầu đi. Nhảy cầu này luôn. Cách đây mấy ngày? Nó nghe tuần đó. Cách đây 1 tuần 2 tuần. Được tuần mấy rồi. Tuần mấy? Gái hay trai vậy chị? Trai. Trai trẻ luôn. Trai mới 10 mấy tuổi à? Ủa, 10 mấy tuổi mà nó đi. 9 tuổi à? Trời. Tội nghiệp vậy? Thất tình. Nghỉ dương quần bò.
Ngồi tranh thủ chị bán nước, chị chia sẻ là ở đây mới ngày hôm qua, cách đây 2-3 ngày có 2-3 người trẻ nhảy cầu. Đây là cây cầu Thủ Thiêm, cây cầu mới. Mà cây cầu này á, mà nói thật sự luôn là cây cầu này nhảy là chết chắc. Tại cây cầu này nó rất là cao. Hồi xưa là cái cầu Bình Lợi là nổi tiếng là nhảy cầu Bình Lợi đó. Nhưng mà cầu Bình Lợi nó thấp vậy mà còn chết. Còn cây cầu mà cao cỡ này nhảy xuống thôi, áp lực nước thôi là đủ chết rồi. Chứ chưa nói là giờ dòng xoáy của dòng chảy của nước nữa. Nó hôm qua đây có một cách đây 1-2 hôm có một cậu 19 tuổi nhảy ở đây. Dạ. Dạ. Nhưng mà Ở đây thì người khác vớt. coi như là Gần đuổi. thấy người ta đem, Người ta thấy người ta đưa lên luôn. Rồi. coi như là ở chỗ như này có công an đường sông. Đúng rồi. Ngay dưới này, nếu mà nó không có đèn điện đâu xuống. Là vì có công an đường sông cho nên là họ lên họ tới họ vớt luôn. Nếu trôi xuống thì công an đường sông vớt. Trôi lên thì người ta điện đâu tôi vớt. Mà bây giờ càng hiện đại thấy cuộc sống người ta nó còn càng nhiều người tìm đến với cái ngày xưa đâu có nhiều người tự tử, càng ngày tỷ lệ người chết càng cao, tự tử càng cao. Cũng có nhưng mà cái thời mà coi như là ông già tôi còn sống là coi như người ta chỉ có tắm chết luôn. Bây giờ là Cố tình nhảy. Cố tình chết. Ngày xưa chết đuối, ngày xưa là đi tắm rồi chết. Tại vì cái dòng xoáy cho nó ngay chỗ cầu Bình Lợi nó xoáy mà nó. Còn bây giờ là cố tình chết. Tôi cũng làm cái việc này học theo bố làm chứ hồi xưa thì cũng đi cũng sợ kiếp mẹ nó hồi đó chèo lái cho ông ấy đi làm á. Ủa vậy là từ là đời bố anh luôn hả? Ông già tôi cũng làm cái việc này. Là bố lúc mà bố anh vào trong đây. Vào trong này. Rồi cũng làm đúng cái ở đó làm đúng cái nghề cá. Làm nghề cá. Có vấp. Dạ. Ra đấy mà làm. Đập trên sông thấy làm bớt. Dạ. Rồi tự nhiên nó thêm thành cái nghề luôn. Thành cái nghề. Ồ. Cho tôi. Vậy là bố của anh ba là đi làm cá. Rồi cái đi trên sông rồi thấy có xác rồi vớt xong riết thành thêm một cái nghề nữa. Rồi xong rồi sau đó mới truyền lại cho anh ba. Là cái nghề này là 2 đời rồi đó. Bắt đầu là tôi khoảng 8 tuổi là bắt đầu là tôi đi với bố tôi là thấy bố tôi làm. Rồi từ năm 20 tuổi bắt đầu lớn lên, lấy vợ. Bắt đầu mới là trong tay bắt đầu làm từ hồi đó đến giờ. Khi người ta nhảy xuống á, người ta dội lên 3 cái, người ta ra cả 3 cái mà mình không lẹ tay là người ta chìm đi. Coi nhìn xuống người ta nhảy trên xuống xuống cái gì, chìm xuống một lúc người ta nổi lên xong rồi người ta lại chìm xuống, nổi lên 3 cái như vậy mà mình không lẹ tay là không vớt được cái này. Nếu mà người ta biết lội thì người ta còn lâu người ta mới chìm đi, còn mà nhảy xuống 3 cái là người ta chìm đi là người ta không biết lội. Chìm bên đó là người ta nằm đó đúng 24 tiếng hồ người ta mới nổi lên nó bắt đầu mình đi kiếm nổi ra. Có một người nhảy ở đây này, thanh niên nghe nói mà ở đây người ta gọi điện tôi, người ta gọi điện tôi nhưng mà tôi xuống không có được, xuống thì cũng chìm thôi. Thì mình phải chờ bao giờ nổi lên rồi mình phải nghe thông tin, ở đâu gọi thì mình đi, còn không gọi thì thôi. Thường khi mà nhảy báo là mình ra đâu kịp nữa. Là phải chờ nổi lên để vớt xác thôi chứ còn không có. Quý vị các bạn thân mến, bây giờ là 9 giờ, có nghĩa là mình đã trải qua gần 3 tiếng đồng hồ rồi. Vẫn chưa có gặp một cái trường hợp nào hết. Nhưng mà thật ra được lắng nghe rất nhiều câu chuyện chia sẻ từ anh ba. Rồi được hít thở cái không khí trong lành của buổi sáng Sài Gòn. Tuyệt vời làm sao. Ngay dưới cái chân cầu Thủ Thiêm mới này, rất là hoành tráng này thì các công trình vẫn đang tiếp tục.
Và đặc biệt là có một cái quán cà phê mà nó nằm ngay dưới chân cầu. Mình cho rằng đây là cái quán cà phê mà view đỉnh nhất Sài Gòn, mà giá rẻ nhất Sài Gòn. Ngồi ở đây nhìn thẳng ra qua bên kia là thấy Bitexco nè. Một sự tương phản nó rất là thú vị. Đây phía sau lưng là tòa nhà, phải nói là triệu đô đó, của Vinhome River. Tôi cũng có kéo vào đây mấy xác này. Còn 4-5 xác vào đây chỗ này. Ở đây hả anh? Dạ. Kéo xong đưa lên đây để ấy. Lên đây rồi. Dạ. Vào trong vườn công an ra làm giấy tờ ở đây luôn. Dạ. Tính ra cũng gần chục xác ở đây. Ở đây ha, gần một chục xác. Dạ. Thôi anh quay về đi hả? Tôi về đi. Đi, quay về chú đi. Sáng đi dạo xong Sài Gòn nhà là vui rồi. Nắng bắt đầu lên rồi, 9 giờ 15 phút rồi. Alo. Gọi điện quảng cáo. Chào bán căn hộ. Tưởng bán xác bán gì thì. Hy vọng có cú điện thoại. Bây giờ bác đi công việc rồi khoảng tiếng nữa không? Thì theo bạn là mình đang trông chờ một cú điện thoại để báo một cái tin có một cái nạn nhân ở đâu đó. Phải bỏ luôn. Dạ. Đi lấy mũ ra. Dạ. Cái cá hả? Dạ. Dạ, dạ. Mối kêu lấy cá. Nó chạy ghê. Máy đó chạy mới đã. Mua cái máy chạy vậy cho đi nhanh đó chú. Dạ. Mua cái máy đó đó. Vâng. Để chú chạy đi cho nhanh chú, mình mới vớt lẹ được. Kết thúc một buổi sáng ngắn ngủi cùng chú Ba Chúc, tôi hiểu hơn đôi phần về cuộc sống và cái nghề mà chú đang theo đuổi. Chú vẫn nói tôi làm nghề chài lưới và chở đò qua sông, chứ không phải làm nghề vớt xác. Nhưng vì tấm lòng con người với nhau nên bất kể đêm hôm, sớm tối giờ nào, hễ ai điện cho tôi là tôi có mặt ngay để cứu người vớt xác lên. Tôi lặng nhìn vòng xoáy nước chảy xiết mà lòng tê tái. Người ta chọn dòng nước để gửi mình khi xa cơ, mà không hề nghĩ đến người thân, không nghĩ đến người ở lại sẽ đau lòng biết mấy. Tôi chỉ ước sao người đời có thể suy nghĩ thấu đáo, tích cực hơn, tự tìm ra lối thoát cho riêng mình, để chú Ba Chúc có những ngày yên giấc vô lo.
là cái cọng dây này nè. Dạ. Vừa cứu người vừa cột tre. Ồ, đây cái cọng dây này phải không anh? Đây. Nếu mà người gì quá là Dạ. cựa dòng đấy. Ta vừa cứu người vừa cọng dây. Theo. À, anh cột vào tay hả? Gấp quá thì cầm này phóng theo. À. Cầm này lên. Ồ, đó là cái dây này vừa cột. Vừa cột ghe vừa. Dây hai tác dụng nhá, vừa cột ghe vừa cứu người. Ồ. Dây hoàn toàn là tôi chỉ có trồng mà thôi. Cái dây này bao nhiêu năm rồi anh? Mới à. Tôi chỉ ghe Phải thay liên tục chứ không là nó mục đúng không anh? Vậy thôi. Dạ. Thằng lái cũng vậy. Vâng. Ồ. Cái chuyện mà coi như cấp bách là mình phải làm cho lẹ. Dạ. Rồi anh lên này, chú lên này. Quý vị các bạn thân mến, một buổi sáng trải nghiệm cùng với anh Ba Chúc để đi, hy vọng là một là trải nghiệm được cái việc vớt xác, hai là đi cứu người. Nhưng mà có vẻ như ngày hôm nay chưa phải là một cái ngày có duyên của mình. Tuy vậy, thật sự là mình cũng hưởng thụ được cái không khí trong lành buổi sáng của Sài Gòn, và được lần đầu tiên mình được trải nghiệm một cái tour mà trên sông, nó đi từ ở đây mà lên tới tận trên đầu sông Sài Gòn luôn. Thú vị vô cùng. Thì các bạn hy vọng là cái series này sẽ còn tiếp diễn. Mình sẽ chờ một ngày nào đó rồi anh nhận một cú điện thoại của anh ba gọi một cái rồi chạy tới, và hy vọng là sẽ quay được cái cảnh mà cứu người hoặc là vớt xác như thế nào một cách rất hoàn toàn thực tế, truyền hình thực tế đến quý vị và các bạn. Trong cái tuần mà hôm mà chú ra là cho đến bữa hôm qua là coi như là vớt được mấy cái xác. Ồ. Cái hôm mà cứu được một cái cô con gái ở cái cầu Lợi Mới này, nó nhảy trên xuống mà ông cứu được. Dạ. Mà trễ chừng 1 giây nữa là bà chìm rồi, ông vơ hết cái cánh tay, ông nắm được cái tóc của bà lên. Dạ. Mà kêu lên rồi cho nằm đây này, cho nằm đây xong rồi họ chữa mãi cả tiếng mấy 2 tiếng đồng hồ bà mới tỉnh. Ông ấy hô hấp á, ông xã hô hấp, còn tôi thì cứ đè cái ngực xuống để cho nó ập nước rồi. Ói quá trời ói, bữa quá trời luôn. Xong rồi mãi tỉnh rồi con bé nó kêu phòng vệ sinh cũng tắm rửa rồi cái tay rồi cả, mà cũng chưa có ấy nữa. Rồi nằm một lúc lâu thật lâu xong rồi mới nhớ là còn cái giỏ nó, con còn cái giỏ nữa, cô lên lấy giùm con, thì cái giỏ nó để ngay trên cầu á, thành cầu á. Rồi sau là hai con cháu lên thấy thì thấy xuống mới có cái số điện thoại, nó gọi cho người nhà, gọi cho người nhà xuống thì lên bà con mệt đó, để cái bà ấy về xong rồi cái người nhà nói là bà này bà đã bị bệnh tâm lý rồi, đã bị tâm lý rồi, thế là bà thì như vậy, bà sắp bà chẳng biết cái gì hết. Thế xong rồi thì chữa cho bà tỉnh rồi, xong bắt đầu cho bà đi bệnh viện cả con bé út với lại cái người nhà đưa đi bệnh viện. Bạn này đã về chưa, xuống viện chưa? Bà bị tâm lý là phải nằm lại chữa nữa. Cái gì vậy? Nó ở dưới đó luôn một ngày luôn đó, tại vì cái bà cái chị nó chỉ có mỗi mình, chị đâu biết gì đâu, ở quê chị đâu biết gì đâu. Dạ. Chị còn giờ con bé út đó thì nó cứ lên cùng cho chị đi. Nên chị chồng có cái bà đó là chị chồng một cái con này. Nhưng mà mình sao phát hiện ra ta? Từ đó mà nghe bữa đó mà tôi mà mê nhậu với mê karaoke này thì coi như là xong. Ông không phải, ông ấy đi chở khách cho Xà Lan á. Dạ. Rồi cái mấy thằng nó quý ông ấy, nó kêu ông ơi chú ba lên đây uống cái con lon bia rồi hát Dạ. karaoke. Nhưng mà ông cũng linh tính lắm, biết sao ông lại chạy về luôn. Có phải chứ hôm nay Chạy mất về công mà việc chú rồi. biết không, từ đây cái đống ngoài sông này là cái Xà Lan nó đậu đây nè. Mà bèo nó ra tới giữa sông á. Mà hên mà hôm nó vừa về tới đây thì là vừa về tới cái đống này luôn á, ông có tính kéo vô để vô trong bờ đó, mà chưa kịp vô thì ông mới thấy cái đùng một cái, thế là ông chạy máy lên luôn, chạy lên nó kéo luôn. Chứ nếu mà hôm đó mà một là ở dưới đó mà nhậu cái hát karaoke của mấy thằng Ai đâu ở đây. hai nữa là cái ghe không ra được, là đục thịt không ra được, là cái bà đó chết chắc luôn. Dạ. Coi như tôi vừa tới nơi là cô vừa soạn chìm là tôi với cái cánh Cái tay đầu cái ghe nhóm mà được. kia nó nhảy xuống như vậy, Ý cái tóc kéo lên. nó chìm sâu lắm, nó cái trồi lên. Dạ. Nó trồi lên là lúc đó là ông ra cái đầu là chìm, là ông ra với hết cánh tay luôn. Dạ.
với cánh tay giờ với Ngắm được cái cánh tay á, không Nắm lên cái tóc thôi. Dạ, nắm tóc. Nếu tóc người kéo lên. Nắm được cái tóc, nếu mà không nắm được ngay là lúc giờ là ông phải lao theo. Dạ. Lao theo một khúc, nếu mà không được thì phải thua thôi. Dạ. Mà đúng rồi, cái số bà chưa chết, những người trên đây Có khi mà hỏi thì anh nhảy xuống theo luôn hả? Coi như nếu mà có lúc nào có cái gì Cái dây. Dạ. nói nghe chú nghe, tôi chạy tới nếu mà người ta chìm như vậy, ngó cái tâm người ta lên á, Dạ. bắt đầu tôi lấy cái cọng dây ở mũi ghe, cái cọng dây tôi mũi ghe lúc nào cũng dài lắm, Dạ. cột vào tay, phóng Nhảy theo xuống, cái phóng theo. theo cái tâm của nó. Dạ. ông nhảy theo. Nếu mà kịp ấy thì cho người ta ôm vào mình, từ vì lúc bây giờ người ta hoảng loạn, người ta ôm vào mình là mình Dạ. gọi không có được, Dạ. là mình dùng cái dây đó mình kéo lên Đúng rồi. để mình Tại vì- Chứ không mà ôm mình là mình đi luôn. đi luôn. Chú Đúng biết rồi, đâu, tôi cũng bị suýt mấy chết lần rồi, suýt chết mấy 2 lần lần rồi. Dạ. bị Đúng quên. người ta tại vì lúc ông còn trẻ thì ông còn nâng người ta lên được, bây giờ yếu rồi ông bị suýt chết 2 lần đó. Phải Sợ sốc rồi. người ta xong rồi người ta lúc giờ người ta hoảng quá, người ta biếu vào người mình đó, đâu có lộ đâu có đạp lên được đâu, 2 chân sao đạp, phải có cái tay vờn lên. Thế là ông ấy hả, ông bảo ông cố sức như bây giờ là thua rồi. Dạ. Cố sức ông đạp lên thì là ông đưa cho ta lên trước, thì tôi đậu ghe ngay đó thì bắt đầu cái tôi kéo cái người ta lên thì ông mới lên được. Tại vì người ta xuống người ta đã ngọt thở rồi thì phải cho người ta lên trước mình nhảy xuống sau. Dạ. Ông suýt chết 2 lần rồi, cho nên với kinh nghiệm mà với làm cái sợi dây đó. Nhiều Sợi dây cái nếu mà xuống có cái á, gì á thì ông ấy cầm cái dây ông người ta lên cứ lên. đè mình xuống, người ta trồi lên đè Dạ, đúng rồi. mình. Người ta hoảng á, Hoặc là người ta ôm, người ta siết mình đó. ôm siết mình lúc người ta sợ. Sợ lắm, mấy lần rồi bị tí chết 2 lần rồi hoảng Dạ. rồi, uống nước no rồi hoảng rồi. Là lát trên ghe mình là có cái dây đó hả? Có cái dây là cái dây đó là hoàn toàn là tôi vừa cột ghe vừa Dạ. cứu người vào cái ghe đó. Dạ. Hồi xưa thì 2 vợ chồng cứ ngồi trước ngồi sau thì ông đỡ cực. Dạ. Nhưng mà từ ngày mà bị tiểu đường bị nặng tới giờ 10 năm đây không có đi làm theo ông, được 20 năm, tiểu đường 20 năm, giờ mắt nó mờ, cái chân nó yếu, đi không được. Dạ. Thế là bây giờ có mình nên không đi được. Mình không đi làm cực lắm. Dạ. Mà hên nó trời ông thương cho nhà người ta cho được cái máy ngon á. Ví dụ trước cái máy cứ giật 3-4 cái mới nổ thì chẳng cứu được ai. Dạ. Thế là người ta cho cái máy ngon. Nếu mà hôm nào mà một mình ông ấy đi máy ấy gió lên thì ông đi ghe nhỏ. Dạ. Tại vì cái ghe nhỏ cũng đâu có máy đâu, mới mượn của thằng em á. Ghe nhỏ đó, máy đâu có, đậu ra trong đây không mà. Tại vì khi mà có sự việc thì người ta đến, người ta kêu là đi kiếm người hay gì á là phải đi 2-3 ghe. Và cái ghe của mình, cái ghe nhỏ đâu có máy. Dạ. Thế là mới mượn thằng em đây nó nghỉ xong rồi Nó mới chạy đi đó, ông cô Chí mới chạy đi đó. nó mới mượn cái máy của thằng em á, đi Dạ. Dạ. và cho mượn đi rồi. Thế là nó cho mượn. Cái máy đó bao nhiêu tiền? Bây giờ còn khoảng chừng nếu mà cả dàn taxi luôn là khoảng 15 triệu. 15 triệu. 15 triệu, khoảng 15 triệu. Là Nhiều chiếc mình lần thì đấy. có máy, còn chiếc kia phải mượn cái máy. Mượn Chiếc máy. kia thì không có máy, chiếc kia Cái có gì? cái máy mà nó hư rồi, đắp để đầu Dạ. cầu đó. Bây Giờ giờ nó mượn hư Kia rồi. cái máy nhỏ hả? chị? Máy Dạ, nhỏ. không thể sửa được. Không làm Chiếc sao kia, sửa chiếc kia được. thì cái máy nhỏ hơn đúng Máy không? nhỏ hơn, Cái đúng chiếc mà rồi. nhỏ để Đúng rồi, đúng Máy rồi. nhỏ hơn nhưng Máy mà nhỏ mua hơn. cái chức năng nó nặng hơn. Ồ, Nó vậy nặng hả? hơn, nó nhỏ, nó nhẹ hơn nhưng mà cái chức năng của nó nặng hơn, là chạy nhanh hơn cái máy này. Dạ. Tại vì cái ghe đó ghe nhỏ. Còn cái máy mà đang cũ rồi chạy đó giật 3-4 cái nó chẳng lên. Không có làm được đâu, bây giờ sửa giờ hư luôn rồi chẳng sửa được. Dạ. Chịu không nổi Ông có nữa từ bỏ nhà sửa luôn. luôn á. Dạ. Máy từ hồi nào giờ là bà Tháo đã tự sửa, tự đi mua đồ về sửa. Dạ. Sửa máy luôn. Làm hốt xác cứu người xong rồi làm bác sĩ chích cho vợ luôn. Còn sáng cứ một ngày chích 2 mũi. Dạ. Sáng thì tiêm mũi, chiều tiêm. Chích cho chị hả? Dạ, chích tiểu đường nè. Ồ. Trúng với lại ở bụng nè. Nhưng mà thường thì sáng mình ngày mình là mình cứ ngồi mình chờ người ta gọi điện thoại tới mình đi. Dạ, đi chở đò đó, người ta ra đây thì mình chở ra Xà Lan. Dạ. Còn nếu mà dưới Xà Lan nó muốn vô bờ thì nó đò gọi. Dạ. Còn nếu mà chẳng hạn như là dưới Sài Gòn, ở dưới Sài Gòn đến cái cầu Lai Thiêu có một cái xác chết hay là gì hay là bất cứ giờ nào người ta alo cái là người ta gọi điện cái là rung rồi đó. Dạ. Nhất đầu chứ không làm ban đêm không sợ đâu, nhưng mà giờ ban đêm có mỗi mình lên nó cũng sợ lắm. Dạ. Sợ là Đêm mình sợ chạy là đi chạy kiểu về như là mắt á. ông mở á, Dạ, mắt dạ. ông kém Đi á, chạy ông về, không có chạy nhìn không thấy nổi. đường á. Dạ. Cho nên sợ không có kiếm thấy người ta thôi. Dạ. Chứ còn ban ngày thì giá nào ông cũng đi làm được hết á. Thì mắt ông kém lắm, 60 mấy tuổi rồi, Dạ. mắt kém. Xong rồi bác sĩ khoa mắt á, trưởng khoa mắt cũng kêu ông ấy, tại vì ông này ở chỗ nào chẳng biết á, Dạ. người ta xuống người ta mời ông lên để khám mắt, để
có gì thì người ta còn chữa cho, mà ông đi khám thì không có gì hết, mắt ông có bị gì hết á. Dạ đó hồi mẹ. đó hồi đâu ông mới giật cái máy thôi, ông mới chỉ giật cái máy, cái dây giật máy nó quất vào mắt ông ấy, nó giật răng bằng quất vào mắt ông ấy, cái là bắt đầu máu mắt nó chảy ra, ông buộc tay về máu mắt chảy ra mà kêu đi bệnh viện đi không chịu đi, kêu đi khám không chịu đi, xong mua thuốc uống, cho tới bây giờ đâm ra nó mới bị mờ, chứ mắt ông tinh lắm. Đây nhìn qua anh kia là cái xác mới nổi cái lưng lên rồi, không nhìn thấy luôn. Nói chung là sáng nay là mình mình hơi may mắn thì mình sẽ gặp đúng không? Nhiều khi người ta cũng điện cho mình, nó cứ alo cái là không đò thì chỉ có vậy thôi. Dạ. Chứ nó chẳng có gì khác hết. Ở đây thì nhiều cái cũng nhiều lúc nhiều ấy cũng thấy nó cũng vui vui trong lòng. Dạ. Tức là mà người mà nhảy tự tử Giúp được ai, cứu được ai. Nhảy tự tử mà cố lên mà còn sống á, thích là hai chồng rất là vui vui. Dạ. Ăn ngon mà ngủ yên luôn. Dạ. Còn có mỗi hồi nào tới giờ có mỗi cái bà mà giờ nó cứ nhớ hoài luôn. Cái bà mặc bộ đồ đen mà bà ấy đứng ở trên cầu á, mà cũng 12 giờ mấy rồi. Dạ. Mà bà cứ gái lại thì mình nghĩ mình bảo bà này là chỉ có là tình nhân thôi, chứ giờ này ai mà ngồi trên cầu 12 giờ đêm á. 2 giờ đêm á, Dạ. chỉ biết là tình nhân để ngồi đây, chứ ai bây giờ này mà có xe trên cầu, có một cái xe nữa mà không thấy người, cái xong cái cứ nghĩ là tình nhân nó ngồi khuất cái xe là không nhìn thấy, thì cứ nghĩ vậy thôi. Mà đêm một chút ít ngủ lắm mà linh tinh lắm. Cái xong có ngồi đục ngồi lát cái nhìn lên thì thấy cái bà mặc bộ đồ đen, bà cứ dái như vậy này, bà cứ dái như vậy này, thì tôi mới gọi ông này. Bà vừa leo lên cái rồi bảo ông Trúc ơi có người nhảy cầu, thì ông mới ngồi dậy, ông bảo đâu, thì ở đâu ngoài cầu kìa, có cái xe đó, thì ông mới lao ghe ra thì nước nó xoáy quá. Dạ. Nó xoáy quá thế là nó chìm luôn, không có nổi nữa. Dạ. Thế là không cứu được cái bà, nó chết luôn. Dạ. Chết thì sau rồi ông lên ông không cứu được thì ông lên ông giữ cái xe, ông mới báo cho công an, rồi công an nó mới tin báo này nọ kia, xong rồi người nhà mới biết. Ra bây giờ mới kêu là nhờ người đi kiếm. Dạ. Là lúc đó là nó chìm rồi, đâu còn nữa đâu. Cao quá mà ha, cái cầu nhảy từ trên. Cao mà lúc đó không, cái cầu Mình cầu chậm đợi quá cứu á. À mình lại cũ nhỏ vậy. Cầu đợi cứu mà có hôm cái cạn nó chảy xiết đó. Dạ. Chậm Dạ. quá. Không có nổi lên nổi. Lúc đó thì làm khờ lắm, không có năn như giờ. Như bây giờ nói kêu đi làm thì khó chứ. Dạ. Tôi kêu đi làm mà cá làm gì ông còn ấy chứ. Mà kêu một người chạy một cái là ông phóng ra, còn là coi như là 1 phút là ra tới ngoài đấy. Cái dây đó chú thấy đâu bao giờ ông cột đâu. Dạ. Nó có kêu chỉ làm vô thôi. Dạ. Là ngoài đó có sự cố thì một cái là vụt lên, một cái là lao ra. Dạ. Cho nên cái này đâu có bỏ đâu có đóng kín lại được đâu. Dạ. Để ngoài cầu coi, ngoài sông tàu bè coi nó có cái gì sự cố thì ra còn giúp cho người ta. Dạ. Đống này đâu có ra bán dám mà đóng kín lại được. Không mà để về view đẹp. Ai cũng bảo để kiểu đấy thì ai chui vô lúc nào cũng chỗ nào cũng được rồi. Nhà có gì đâu, có mỗi 2 thân già khăn đi cái khăn. Nên mình làm này để giúp cho người ta thôi, chứ còn đóng kín này đâu có nhìn thấy gì đâu. Những năm trước khi có mái chòi nhỏ gọi là nhà như hiện tại, gia đình chú Ba Chúc phải sống lênh đênh trên sông nước. Tất cả mọi sinh hoạt đều gói gọn trên chiếc ghe con. Khó khăn là thế, nhưng chú Ba Chúc vẫn luôn lấy việc cứu người làm tiên quyết. Sau này, khi cái chòi nhỏ được dựng lên, chú để chừa hẳn một vách không lợp để trông ra cầu Bình Lợi. Hễ thấy nước động là phóng đi ngay. Chiếc màn chắn gió không bao giờ hạ xuống, cũng như chú chưa bao giờ dám ngủ say giấc. Chiếc xuồng máy cũ kỹ của chú Ba cũng chưa bao giờ được cột chắc chắn. Chú chỉ vòng một đường dây quanh cây cọc cũ, hễ có người gọi là phóng đi trong đêm. Mình có các cái trường hợp mà mình cứu sống rồi có khi nào họ quay lại hay là như thế nào họ tới cảm ơn mình này nọ này kia? Có chứ chú. Dạ. Có rất là nhiều. Dạ. Có rất là nhiều, nhưng mà mấy chục năm nay thì người ta cứu người ta sống rồi sau lúc khi mà người ta nhảy tự tử thì người ta không có tính toán, người ta nghĩ là nước cùng rồi. Dạ. Lúc mà khi mà mình cứu người ta sống lên thì người ta rất là quý cái mạng sống của người ta. Dạ. Rồi cũng nhiều người tới, nhiều người cứ nói là thôi chú cho con nhận là cô với chú sanh con lần thứ 2 đi. Dạ. Con rất là quý cô với chú.
Thì bây giờ tôi cũng nhận được mấy đứa mà như vậy đấy. Dạ. Nhưng mà nhận những cái đứa mà nó đáng đích nó nỉ nó ấy thì vẫn nhận thôi. Chứ còn chẳng hạn như những cái người mà tự tử thì cũng ít có nhận lắm. Dạ. Nhận bây giờ hiện giờ đó có cái thằng đó trong cái tấm hình đó, nó là người A, nó quê nó ở Nghệ An đó. Mà nó bị té xuống sông, mà nó bị làm cái cầu nó bị té xuống sông 5 người đó. 3 thằng thì rồi bây giờ còn 2 thằng thì chìm chết. Cái cầu đó Hai là thằng cầu thì té chìm sông. đi. Dạ. Nhưng mà ông này là ông ấy nhau ra, ông vớt được cái thằng này này. Dạ. Còn thằng kia thì chìm đi, ông ấy tiếc quá. Dạ. Ông ấy tiếc cái thằng kia quá mà ông ấy làm không kịp, có mình nên ông ấy Cứu được có một bạn thôi. Cứu được có một em thôi. Dạ. Rồi sau này cách 3 ngày nữa nó mới dám ra tới gia đình tôi. 3 ngày sau nó sợ nước quá, nó Dạ. sợ quá, 3 ngày sau nó mới dám ra. Dạ. Nó ra thì nó mua quà, mua cắp này nọ kia, nó ra nó biếu cho. Nó vừa nói nó vừa khóc, nó kêu không có cô với chú thì giờ này con cũng như bạn con, chết như bạn con rồi. Dạ. Chú với cô, chú con sống thì thôi con cho con nhận cô với chú sanh con lần thứ 2 đi. Dạ. Là nhận bố mẹ nuôi đấy. Dạ. Thì tôi cũng nói cho nó chứ giờ không nuôi con ngày nào không gì hết, cứu con như vậy là cô cũng mừng rồi. Thì Dạ. thôi đi cũng được, không sao đâu. Thì nó bảo chứ giờ con xin phép cô với chú con cho con là như vậy đi, con giờ con mấy bữa nay con về con nằm con suy nghĩ mà không có cô với chú thì giờ này con cũng đi chết như bạn con rồi. Thì nó vừa nói nó vừa khóc mà mình cũng khóc theo nó luôn. Cái mình muốn hỏi nó là thế con ở đâu, nó kêu là con ở Nghệ An á. Dạ. Cái bảo con ở Nghệ An, thế con có cha mẹ con ở Nghệ An có thì sao, nó bảo có, bố mẹ con còn sống hết, mà trong gia đình con thì có 3 chị em, thì đứa chị với đứa gái, còn con là con trai. Thì con điện về cho ba mẹ con thì ba mẹ con thấy như vậy, ba mẹ con kêu con về liền. Thì bây giờ tôi mới nói là thôi bây giờ con đưa cái con nói chuyện với ba mẹ đi, là đưa cái điện thoại cho bác để bác nói với lại chuyện với ba mẹ. Dạ. Tại vì bên đạo công giáo của bác đây á là nói chung ra là không nhận được thôi, nhận được cũng như là con ruột. Dạ. Dạ. Đó cũng phải dạy dỗ, cũng phải thế này thế kia. Thế là nó mới đưa điện thoại, nó nói chuyện cho bố mẹ nó, xong nó điện thoại cho mình nói chuyện. Dạ. Thì nói chuyện với bố mẹ nó thì bố mẹ nó cũng nói chứ anh chị ơi em cũng nghe là con em bị như vậy thì anh chị cứu, thôi giờ cháu nó muốn như vậy thì thôi anh chị cũng thương vợ chồng tôi mà để nhận là sanh nó lần thứ 2 đi. Dạ. Vì nó không có anh chị là nó cũng chết rồi. Nên đây vợ cũng mời ra. Dạ. Ngày đó vợ chồng tôi đâu có đi được đến đâu đâu. Dạ. Chỉ có quanh đây rồi. Dạ. Thứ nhất là kiếm cơm, thứ hai nữa là giúp đỡ cho những người khác nữa. Dạ. Thế cho nên là mình không đi được. Bắt đầu nó mời quá rồi, 2015 mới bảo hai vợ chồng bảo thôi bây giờ con nó ông bà mời quá mình đi ra để chơi chuyến. Thì hai vợ chồng tôi với lại cháu út lên đây đi nhau ở đấy. Dạ. Nhưng ông Dạ, bà chơi một kia tuần nữa. Dạ. Rồi lúc cứu bạn đó bạn bao nhiêu tuổi? hồi đó cách đây 2003. Ồ. 2003 mà đi Gần 17 năm á. 17 năm trước. Là lúc đó bạn nó mới đi ra ngoài đấy 2015 đó. Dạ. Tại nó cứ kêu hoài luôn á. Tại vì mới Vậy lần là đi chắc lúc đó ba bạn nó còn nhỏ xíu à hả? không, Dạ, hồi nó đó cũng bạn lớn tuổi rồi. hai mấy rồi. Giờ chúng nó cũng cũng ba lớn mấy tuổi rồi, nó rồi. cũng Ba mấy ba rồi. mấy rồi. Dạ. Vậy là lúc đó chắc cũng còn 20 ngoài. Hồi đó chưa có vợ, Vâng. chưa có vợ. Bây giờ nó là phải 40 rồi. Bây giờ Dạ. khoảng còn 40. Nó cũng chứ 25 26 tuổi thôi, nó làm trong công trình á. Dạ. Làm bên công ra cái cầu Là mà cũ giám đốc ở công trình nó xuống đây á, họ nói thiệt luôn á. Đều mà vừa nói vừa khóc luôn á. Nếu mà anh chị cứu được một đứa chứ không cứu được một đứa, chết 2 đứa chắc tôi đi tù mục xương. Dạ. Cái cật cẩu nó sập nguyên cái dàn xuống, nguyên sập nguyên một cái sạc cái dàn xuống á. nó đang làm cái nhịp cầu mà sắp sửa đó này. Đó. Nó sập cái dàn xuống luôn. Dạ. Đó nó làm cái để cho người ta đi xe máy đấy. Nâng cái nhịp sắt lên thì cái nhịp sắt nó nặng quá, nó sập cái dàn xuống, 5 thằng rớt xuống, 3 thằng lộn vào 3 thằng thì chìm. còn Không, 2 thằng góc ngoái. Dạ. Nó ra phi ra thì cứu được thằng, còn thằng chị Dạ. tiếc quá là tiếc, đó nó cứu được 2 thằng nữa. Dạ. Rất là mừng. Rồi đã xong cái trận đấy rồi còn cái kỷ niệm nữa là 2 mẹ con chết mà 2 mẹ con á. 2 mẹ con, đứa con nó cột rồi, đứa con 5 tuổi rồi chứ không phải còn bé đâu, nó cột vào bụng này. Nó cột bôn mà nó tự tử á. Dạ. Nó cột cho nó tự tử ở đâu không biết nữa.
Mà đến khi trôi ngay ngoài lái ghe, ngay ngoài nhà mình luôn nè, thì ông nhìn ra ông tưởng đâu là có một người thôi, ông tưởng có người thôi. Thế là ông ấy ra ông cầm cái cột vô cái chân cái bà đó để ông kéo vô trong bờ, kéo như đâu thì ông kéo vô, ông thấy cái chân cái đứa bé lại lòi ra nữa. Rồi. Nó lại lòi cái chân đứa bé ra nữa, ông giật mình luôn, ông bảo chết mẹ, hai mẹ con, hai người lận. Thì ông kéo vô trong bờ thì ông thấy hai người, thì ông ấy bế điện cho công an phường. Thế điện công an phường thì ông được công an phường nhận 5 giây là công an nó chạy tới liền này. Thế là ra nó thấy cái đứa bé vậy đó, rồi cái nó cũng điện cho công an quận xuống nữa mới làm việc được. Tại vì trong khi hai mẹ con lận, rồi được bữa trước bữa sau nhỉ, có được cái xác đó xong rồi mới lên 60 giây á. Xong rồi chồng nó mới biết, mới thấy như vậy, mới thấy vợ nó như vậy, xong rồi bắt đầu mới xuống đây đi kiếm. Nó ở cái gì nhỉ, nó ở cái gì nhà bà Bắt á, ở ngoài cái gì quê đó thì ở ngoài cái gì quê ra đây Con Tum á. Nhưng mà tụi nó lấy nhau, tụi nó vô đây thuê nhà đi làm công ty á. Hai chồng làm trong công ty mà hỏi ra thì nó nói là vợ nó ghen, xong rồi mấy lần trước á thì chỉ đi chừng 2-3 tiếng thôi thì lại quay về, mà sau lần này không thấy quay về. Thì mở tivi lên thì từng cờ 60 giây thì thấy lên tivi như vậy, thì bắt đầu con mới ở trên đấy, con đi xuống đây. Con đi xuống đây thì con hỏi thăm là chú ba như vậy đấy, thì con hỏi thăm thì xuống đây hỏi thăm con, người ta chỉ ra đây con mới biết thì ra đây hỏi ông này, thì ông này cũng nói là vớt được ở ngay đây, lúc có vớt lên là hai mẹ con, nhưng mà giờ nó con muốn lấy xác về thì làm sao mà lấy được. Nó nói chứ bây giờ muốn lấy xác thì chở tôi đi xuống dưới quận để xin giấy tờ, xong rồi bắt đầu đi bên Bình Hòa mới lấy xác về được. Thế là lấy xác về hỏi ra vợ ghen thôi đó mà đi tự tử như vậy luôn. Ôm con nhảy luôn. Cái xong cái tôi cũng nói sao mà không có một cái lý do gì hết. Thì người lớn làm tội thì người lớn tự tử thôi, tại sao mà bế thêm đứa con nữa. Thì thằng chồng nó mới nói là tại vì bố mẹ ông bà ngoại không chết hết rồi, nó chắc nó sợ để con lại, nó sợ rồi chồng đi lấy vợ khác rồi để con khổ, cho nên nó ôm con nó chết luôn. Chồng nó vừa nói vừa khóc như vậy đó. Nói chứ trời ơi, đứa bé nó có làm gì đâu mà để nó chết ngạt nước từ nghiệp, nó có trời đi. Ai nhìn vô là cũng không cầm được nước mắt luôn. Người lớn làm tội thì người lớn đấy tự nhiên là bế bóng nó theo còn chi mà để khổ vậy. Mà chú cuộc đi kiếm không thấy, chú cuộc hỏi ra biết sao. Thế đi xe từ trên đấy xuống tới cái đầu cầu bên kia, hai mẹ con nó đó, đi xe ôm xuống tới đầu cầu bên kia, rồi nó kêu cái thằng xe ôm đó là bây giờ chạy qua bên đây nó trả cho thêm 50.000 nữa. Thì trong túi nó, cái thằng xe ôm nó nói là trong túi moi ra lúc giờ còn 100.000, thì với chạy trở qua đây thì lấy 50.000 là còn có 50.000 nữa thôi. Rồi hai mẹ con nó dẫn nhau đôi trong kia làm gì không biết, có khi mua dây quá. Thì cái thằng mà xe ôm ấy thì nó lại ở ngay cái đầu ngõ đấy, thì nó thấy động xôn xao lên như vậy thì nó mới biết, nó mới nói cho người nhà. Thế trời ơi, người lớn làm thì người lớn chịu tự nhiên nó hả. Đấy thêm một đứa bé nó mới có 5 tuổi đầu, nó có biết gì đâu mà để cho nó chết ngạt nước. Khổ ghê. Mà cột vô người á. Nó cột ngang vô cái bụng này. Coi như nó mua cái dây chằng xe, cái chằng buộc con ngang vô. Chắc là nói như vậy, chắc cũng là lộ đây ra thôi chứ chẳng có phải đi đâu xa. Tại vì trở ra qua cái đây xong vô mua dây mà. Mà nếu vậy ban đêm thì bà lộ nào biết. Không nhảy, cái này là không nhảy, cái này là lộ từ trong, chắc là lộ từ trong bờ ra để xong bắt đầu hụt chân để chìm như thôi. Cái không dám nhảy, tại bên có đứa con nữa là nhảy những kiểu nào được. Đó. Dụ con này xuống sông tắm thôi. Đó. Bắt đầu lộ ra là chìm thôi chứ không phải nhảy đâu. Cái người đó không phải nhảy. Rồi nhìn thấy ai nhìn thấy là không có cầm được nước mắt, là thương cái đứa bé thôi. Tôi mà tôi cột mà tôi thấy đứa bé mà tôi khóc luôn. Ông này ông bảo trao tôi chứ tôi không có giọt nước mắt, mà nhìn thấy đứa bé mà thấy giọt mất giọt nó khóc. Đấy quá tội nghiệp. Vì nó nhỏ nó biết cái gì đâu. Chứng kiến nhiều cảnh ở đây chứng kiến nhiều cái cảnh. Nhiều lắm chú ơi, nhiều cái thiệt á. Hai vợ chồng làm xong chỉ biết khóc thôi. Nhiều cái ấy lắm. Thì có bầu cũng ra nhảy. Có bầu mà cũng đi ra từ từ, có phải là chết một thành hai không?
mà không cứu được rồi có phải là chết thành hai người không? Mình vô mình nói nó chỉ biết ôm mình nó khóc thôi. Là cứu được những trường hợp có bầu luôn á. Có bầu luôn. Có bầu luôn, mà con bé nó có bầu 4 tháng. Mà xong rồi cái kiểu như ý là chồng nó đi nước ngoài, nó ở đây nó giữ không được cho nên nó có bầu. Nó có bầu với người khác. Rồi nó sợ chồng nó về không có bảo lãnh nó đi với nó mắc cỡ đó, rồi bố mẹ nó chết hết rồi, không có ai an ủi nó, thế là nó ra cầu nhảy. Nó nhảy thì ông này cứu được nó. Ông này cứu được nó thì nó kể như vậy, nó kể nó nói chuyện với cái này ông là như vậy đấy. Thì tôi không nói chứ tôi bảo sao con ngu vậy, con còn trẻ, con còn đẹp lắm. Nếu mà khi chồng con về con cứ nghe lời cô đi, con về con cứ thú thật với chồng con là như vậy. Bây giờ em còn trẻ mà em dám giữ không được, em như vậy đó. Thì thôi nếu mà anh chấp nhận cái bào thai này là con ruột của anh thì thôi anh tha thứ cho em này nọ kia. Con về con cứ nói như cô nói như vậy đi, rồi sẽ chồng con sẽ coi như là chấp nhận. Tại vì cái người mà người ta có đạo đức, có ăn học đó, người ta không có ấy đâu. Đừng có phải thông cảm cho vợ còn trẻ quá mà làm sao mà ấy được. Thì lỡ cái chuyện nó lỡ rồi. Thế là nó bảo giờ con nói là sợ chồng con không nhận đó. Mà giờ bố mẹ con chẳng có nữa. Thế con còn đẹp lắm, con còn trẻ lắm, mới có 20 mấy tuổi à. Nếu mà chồng con không, cuối cùng là chồng con không chấp nhận thì đúng không, thì con cứ đẻ ra xong rồi bắt đầu con cho con trông chừng mấy tháng rồi con gửi, xong rồi con đi làm, con nuôi con rồi từ từ con kiếm được chồng khác. Còn trẻ quá mới 20 mấy tuổi à. Và con làm gì mà con phải hấp tấp như vậy, con phải chết như vậy, tí nữa là con chết hai người, một thành hai rồi, đúng không? Rồi nó ngồi khóc quá trời nó khóc luôn. Đến khi cái nó cảm ơn về xong rồi tới 4 năm sau. 4 năm sau cái nó mới ghé vô đây. 4 năm sau nó mới ghé vô đây thì nó đi nước ngoài rồi. Chồng nó bảo lãnh đi rồi, nó đẻ con nó là 4 tuổi rồi. Nó mới ghé vô đây. Nó ghé vô đây thì nó hỏi, tại vì ông này ông đi làm, còn có mình nhà, nó hỏi chứ cô nhớ con không? 4 năm nó ghé là cô nhớ con không? Nó nói chứ con ở đâu mà con kêu là cô nhớ con, đâu có nhớ đâu, cô không có nhớ đâu. Cô không nhớ đâu, nó không nói luôn, nó không nói cái gì luôn á. Cái khi đợi ông này vừa về cái nó bảo, con trai nó bảo con chào chú. Thế xong nó bảo chứ chú nhớ con không? Ông nhớ bảo mày hình như tao cứu mày lúc đó có bầu phải không? Chỉ vào mặt nó, tao cứu mày có bầu phải không? Nó bảo dạ đúng rồi. Chú hay quá à, con hỏi cô không nhớ mà chú nhớ hay quá à. Bây giờ con đi nước ngoài rồi, giờ con của con được 4 tuổi rồi. Thế bảo chứ vậy hả, trời ơi, thế mày thấy chưa, bây giờ mày hối hận chưa? Hồi đó mày chết thì mày thứ nhất là mang tiếng, thứ hai là mất hết cả chì lẫn chài luôn. Chồng mày đi lấy vợ khác. Đó, mày thấy chưa, giờ mày sung sướng chưa? Rồi ôi, thế là nó nói, nó cười, nó tươi, nó cười, nó chạy sức xẻ, bây giờ nó đi nước ngoài nó giàu lắm. Thế là ghé vô, thế là lì xì cho chú 200, cô 200. Một năm là con về là lúc nào con về là con ghé của cô chú trước đấy. Chứ bố mẹ con giờ đây đâu có còn đâu. Con về là con phải thăm cô với chú á. Là cái ông chồng nó vẫn chấp nhận. Chấp nhận cho nó cho đi luôn. Thì bây giờ cứ nói đi, tại vì nói đó bây giờ con cứ về con thú thật, con đừng có nói lăn quăn quẩn gì hết. Xong cứ thú thật như vậy con nói cho cô. Nếu mà nó không chấp nhận, con dư sức con nuôi con của con còn trẻ lắm, con còn lấy được chồng khác. Thế là nó cũng nghe, thế là bây giờ đi, năm vừa rồi nó không về thôi, năm trước nó về, năm vừa rồi nó không về, là con năm nay là 7 tuổi rồi. Từ hôm cũ tới giờ là 7 tuổi rồi. Hai vợ chồng mà cứ kệ nó có gì ăn đấy, nhưng mà mình làm được cái công việc như vậy là thấy nó thẳng ra là cũng vui. Nhưng mà mình không phải mong muốn cho người ta tự tử hay là gì. Nhưng mà mình cũng lên đây mình cũng mong muốn làm sao mà tất cả các ông, các bà, các anh, các chị, các cô, các chú coi như là cái chuyện gì cũng phải để từ từ giải quyết, cái gì nó cũng phải giải quyết được hết. Chứ đừng có nghĩ là đi tự tử ra sông mà nhảy xuống sông mà gieo mình xuống sông mà hết đâu, không hết. Khổ cho những thân nhân ở nhà đi tìm đi kiếm, rồi những người có khi ở đây cả tuần lễ cũng chưa kiếm thấy nữa. Đó, rồi những người thân nhân còn sống này người ta đau đớn, thương xót về con về cháu. Tôi cũng mong muốn đừng có ai mà suy nghĩ tới cái câu bình luận.